Khi bạn nuôi mèo nhưng về sau mới phát hiện chúng nó là hổ báo lì lợm. Bầy ơi, sơ sen đem em về vừa ngoan vừa đáng yêu. Coi nè, giờ sao vậy nè trời. Ý là đói, là Cái con gì mèo vậy đã ăn anh nhiều. ơi? Đến lượt em này thì mới lại nắm tay thôi mà cỡ này. Nào nào, nhào vô, đi ông già. Rồi, Này, nói cái gì? Nói lại tôi mày nghe xong xem. rồi. Rồi mấy sen cũng không vừa, cánh lúc bót ngủ thì chọc người ta. Cái gì vậy? Đây thấy chưa, làm bót khó chịu vô cùng. Các bạn ở đây ai đã từng chọc bót của mình nổi khùng như thế này chưa? Liệu chọc bót như thế này sẽ khiến tính cách của bót trở nên cục xúc hơn không? Mọi người hãy like, follow kênh và comment bên dưới cho mình biết nhé.